Đây là mình năm 2018, cùng với một ý tưởng thành lập kênh YouTube của riêng mình. Mình đã có một kế hoạch bài bản, nhưng ý tưởng có thể tuôn ra. Ấy mà, ngày mình edit xong video thứ nhất và chuẩn bị nhấn nút publish thì... hình như cái video này nó nhảm nhảm sao ấy nhỉ? Video không hay thì đang làm gì? Bị chê thì nhục lắm. Dù chưa từng thú nhận và cũng không biết có ai nhận ra điều này không, nhưng mình đã từng là một người luôn sợ thất bại và sợ người khác đánh giá. Đến tận bây giờ, nếu bạn nghĩ tình hình đã khác thì không, nỗi sợ ấy vẫn luôn tồn tại với mình. Vậy câu hỏi đặt ra là việc sợ thất bại có phải là điều xấu không? Câu trả lời của mình là không, và mình sẽ giải thích vì sao. Chúng ta đang sống trong một xã hội đề cao sự hoàn hảo. Một người học sinh giỏi sẽ luôn là điểm cao, luôn tự tin trong học tập cũng như các mối quan hệ xung quanh. Hay một người lãnh đạo giỏi là một người thông minh và luôn đưa ra những quyết định đúng đắn. Nhưng hiện tượng kiểu mẫu ấy khiến những sai lầm của chúng ta trở nên to tát và nghiêm trọng hơn thực tế. Chúng ta tự đặt cho mình cái nhìn khắt khe về sự thất bại. Chứ chưa thay là chúng ta càng tỏ ra cứng rắn bao nhiêu thì nỗi sợ thất bại càng lớn hơn bấy nhiêu. Vui buồn, lo sợ, giận dữ đều là những cảm xúc của con người, và nếu chúng luôn gắn liền với một chúng ta thì chắc chắn mỗi cảm xúc đều có nhiệm vụ và ý nghĩa riêng của nó. Nỗi sợ cũng vậy, về chúng ta sợ thất bại hay sợ sai chính là một sự nhắc nhở để chúng ta ý thức được hoàn cảnh khó khăn mà bản thân đã phải đối mặt. Và đó chính là giá trị của cảm xúc này. Một khi chúng ta không còn trốn tránh nó thì sự tập trung của bản thân sẽ chuyển từ trạng thái lo lắng trước những mối đe dọa sang trạng thái giải quyết vấn đề. Và vì thế, bạn không cần phải quá dằn vặt khi bản thân sợ mắc lỗi, và cũng đừng coi những lỗi sai đấy là lý do cho việc bạn không đủ giỏi. Nhưng tất nhiên sẽ có những sai lầm mà chúng ta muốn giảm thiểu nhất có thể, ví dụ như trong một cuộc thi hay trong một lựa chọn nào đó mang tính quyết định. Đối với mình thì đôi khi cũng có những sai lầm mà khiến mình không có cơm mà ăn. Và mình biết không, sai lầm không sai lầm này, sai lầm kia. Và để hiểu hơn về các loại sai lầm nên có và nên tránh thì mình sẽ để link một bài viết của MySecWorks ở dưới phần mô tả nhé. Trong tương lai thì mình cũng sẽ cố gắng ra một video để nói rõ về chủ đề này hơn, nên hãy subscribe để không bỏ lỡ nhé. Mình đã từng suy nghĩ rất nhiều về sự thất bại và về việc mình đã luôn sợ nó xảy ra. Nhưng mà nếu nghĩ lại thì nỗi sợ thất bại đã giúp mình lái được chiếc xe đạp đầu tiên trong đời, giúp mình trở nên cẩn trọng hơn trong các kỳ thi hay thúc đẩy mình tạo ra channel này. Nghe thì có vẻ khá ngược so với ví dụ đầu tiên mình đã chia sẻ ở đầu video đúng không? Nhưng đó là vì lúc này, nỗi sợ thất bại đã được tận dụng đúng cách. Mỗi khi bạn bị rơi vào một mớ hỗn độn những câu hỏi như là nếu lỗi sai của mình bị người khác đánh giá thì sao? Hay liệu mình có làm được việc đấy không? Hãy cố gắng nhận diện cảm xúc và suy nghĩ của chính mình. Tôi lo lắng liệu video mà mình làm có đủ thú vị để mọi người xem hay không. Mình biết mỗi lần chúng ta lo lắng về một sự thất bại nào đó có thể xảy ra trong tương lai thì cơ thể hay là tâm trí sẽ luôn ở trạng thái cảnh giác quá mức. Chúng ta có thể sẽ luôn check điện thoại hoặc là luôn nghĩ xem người khác nghĩ gì về mình. Nhưng tin mình đi, mình đã ở trong hoàn cảnh ấy rồi, và đa số những suy nghĩ ấy đều là do chúng ta tự nghĩ ra mà thôi. Điều mà cần lúc này là chấp nhận thực tại, rằng mọi thứ không phải lúc nào cũng như chúng ta mong muốn. Tôi hiểu rằng không phải ai cũng thích những nội dung mà tôi đề cập tới. Và cuối cùng, hãy liệt kê nhiều nhất những giá trị mà bạn đang có, và hãy nghĩ xem có thể áp dụng những giá trị đó trong trường hợp này như thế nào. Ví dụ, mình có thể tận dụng tính cẩn thận của bản thân để làm ra những video với độ hoàn thiện cao nhất trong khả năng, dù chúng có thể chưa hấp dẫn như mình kỳ vọng. Và bạn hãy thử áp dụng 3 bước này đối với từng nỗi sợ của mình. Đây là một kỹ năng cân bằng cảm xúc mà mình đã áp dụng và mình cảm thấy nó phù hợp với bản thân mình. Tất nhiên mình biết bạn và mình, chúng ta đều là hai người khác nhau và có những hoàn cảnh khác nhau, nên bạn hãy thử và tự quyết định xem có nên áp dụng nó với bản thân mình không nhé. Tất nhiên, nỗi sợ thất bại vẫn sẽ chỉ là một nỗi sợ nếu chúng ta cứ mặc kệ nó và không làm gì cả. Chỉ khi được tận dụng đúng thì cảm xúc này mới giúp chúng ta cẩn trọng hơn trong việc đưa ra những quyết định đúng đắn. Và đó cũng là điều mình muốn nói tới trong video này. Và nếu bạn thích video này thì hãy nhấn nút like nho nhỏ ở phía bên dưới màn hình nhé. Điều này sẽ giúp YouTube hiểu rằng video này có giá trị và sẽ recommend nó tới với nhiều người xem hơn. Bên cạnh đó, đừng quên subscribe channel để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung nào tiếp theo của mình nhé. Mình là Đức và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau. Bye bye!